Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn móc những cái bông hoa nhỏ xinh như này nhá. Ở bên tay trái của mình đang là một phiên bản 6 cánh, còn bên này sẽ là 5 cánh, nhỏ hơn một chút xíu ạ. Thì tùy các bạn thích nhá. Với cái mẫu này ấy, thì mình nghĩ là dùng để mình thấy là dùng để trang trí này. Và mình nghĩ là có một cái ý tưởng nhỏ, đó là mình sử dụng cái sợi nhỏ hơn ý. Mình sử dụng cái sợi nhỏ hơn để làm. Sau đó thì mình sẽ làm nó như một cái cúc giả trên áo, hoặc thậm chí là cúc cho túi cho bé, cũng rất là xinh ạ. Nguyên liệu ở đây thì mình sử dụng đó là len baby yarn. Kim móc là kim 2.0mm ạ. Kéo và kim khâu. Với bông hoa này thì mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật này. Các bạn sẽ quấn vòng quanh 2 ngón tay để cái vòng tròn của mình nó rộng thôi. Sau đó các bạn móc 2 mũi bính. 2 mũi bính nhá. Các bạn quan sát mình làm ạ. Các bạn sẽ giống như khi mà mình móc mũi nửa kép chập với trung chân ý, các bạn nhìn nhá. Như thế này, 10 lần ạ. Đây là một lần này, 2 lần này, 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 lần thì ở trên này sẽ có 21 lần dây. Trong đó thì có một cái vị trí nó sẽ là cái mũi bính của mình. Sau đó thì cứ mỗi một lần các bạn tạo mũi nó sẽ có 2 dây, đúng không ạ? Một dây vắt và một dây lấy từ dưới lên ý. Thì các bạn sẽ trượt qua 10 cái dây đầu tiên ở trên kim. Nhìn nhá. 2 này, 4 này. Đó xem. Nó sẽ hơi nhiều mũi, các bạn sẽ hơi, mình làm cho các bạn dễ nhìn nhá. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5. 5 lần đi qua 2 dây ấy. Tức là mỗi một lần mình đếm cho các đếm vừa nãy là sẽ đi qua 2 cái dây. Một dây này và một dây ở phía sau. Sau đó thì các bạn sẽ đi qua nốt cho mình, trượt qua 5 còn lại. Như thế này. Mình đi một bính tại cái chân móc phía dưới này. Các bạn sẽ móc giúp mình là 6 mũi nửa kép. Đây ạ, cái chân các bạn đẩy nó ra đằng sau nhá. Thì mình sẽ nhìn thấy một cái dây ở phía sau này, do chân trượt đấy. Thì các bạn sẽ móc 6 mũi nửa kép vào đây. Sau đó mình móc một mũi kép đơn vào vòng tròn ma thuật. Tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại. Đầu tiên là 10 lần đi vào vòng tròn này. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Các bạn đi qua nhá, đi qua 5 cặp dây đầu tiên ấy. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này,
sau đó một trượt qua hết tất cả. Cái này lát mình kéo nó sẽ đều lại mũi này nhá. Một mũi bính, 6 mũi nửa kép vào cái chân ở phía sau này, cái dây bắt ngang ở phía sau ạ. 1 2 3 4 5 6. Tiếp đến là một mũi kép vào vòng tròn này. Do mình ngửa ra mình móc cho các bạn quan sát dễ hơn, nên là cái phần mũi này nó không được đều cho lắm. Thì khi các bạn móc thì các bạn sẽ điều chỉnh nó sẽ dễ hơn nhé. Và khi mà mình thít cái vòng tròn này lại và có hạt ở giữa thì nó cũng sẽ che đi một phần đấy ạ. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi mà mình được 5 cái cánh hoa nhé. Đến cuối cùng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi đầu tiên này. Các bạn có thể nhìn thấy cái dây ngang thì mình đâm dưới mũi đấy một trượt. Mình kéo cái phần dây này để cái phần nhị hoa nó siết lại như này nhé. Các bạn sẽ giấu cái đầu chỉ bên trong này đi, đầu chỉ hoặc là đầu chỉ ngoài cũng được, một trong hai cái dây chỉ này tùy theo các bạn để cái dây nào dài hơn nhé. Thì một sợi các bạn sẽ giấu và khâu hạt vào giữa, còn một sợi thì các bạn cũng sẽ giấu hẳn đi thôi. Như vậy rất đơn giản và mình đã hoàn thiện xong một cái bông hoa 5 cánh như thế này rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.